Sơ Giao, bàn tay phải chuyên tính sổ của ngươi đã phế rồi, cả gương mặt khiến người ta buồn nôn này nữa. Ngươi còn cố giữ sổ sách nhà Vân làm gì? Cứ ở nhà củi này mà dưỡng bệnh đi. Con đường ngươi dốc hết gia sản để lót cho ta sẽ thay ngươi đi tiếp. Tiệc mừng Trạng Nguyên. Ta vậy mà quay về ngày hắn đỗ đạt. Tỷ, sao tỷ đổ mồ hôi vậy? Tô Uyển Như, kiếp trước ta dốc tiền của giúp Lục Vân Châu đỗ đạt, hắn lại dung túng ngoại thất như ngươi, dùng một bát canh bổ hủy dung ta, phế tay phải ta. Hôm nay là ngày vui Vân Châu ca ca đỗ Trạng Nguyên. Uyển Như tự tay nấu 2 bát huyết yến, bát này cho Vân Châu ca ca, bát này cho tỷ chịu dung nạp Uyển Như, uống bát canh này, niềm vui của phủ Trạng Nguyên mới được trọn vẹn. Dù sao cũng là tấm lòng của Uyển Như, uống đi, trong bát canh này có hóa cốt tán cực độc, chuyên hủy xương thịt da người. Phu quân nói phải, nhưng ta có một ý hay hơn. Hôm nay là ngày vui của đôi ta, chi bằng ta và chàng đổi bát cho nhau, ngụ ý trong chàng có ta, trong ta có chàng, như vậy sau này mới dài lâu được. Hay cho câu trong chàng có ta, trong ta có chàng. Sơ Giao quả nhiên biết nghĩ cho đại cục. Dài lâu sao? Ta muốn xem các ngươi dài lâu được đến đâu. Sao uống canh nhanh vậy? Vân Châu ca ca, huynh uống chưa? Ta uống bát của Sơ Giao. Sao vậy? Không, ta không cố ý đâu. Ta chỉ nghĩ hôm nay Vân Châu ca ca thăng tiến, muốn đùa với tỷ một chút, nên mới cho vào bát huyết yến của tỷ. Một chút đồ thôi, đùa thôi sao? Tô cô nương, vậy trước mặt chư vị đại nhân, nói xem ngươi đã bỏ thuốc gì vào bát ta. Chỉ là một ít hóa cốt tán, ta chỉ nghe người ta nói, thuốc này khiến người ta không cầm nổi đồ thôi. Tỷ, ta chỉ muốn tay phải tỷ lở loét. Sau này không cầm được sổ sách nhà Vân nữa, muốn tay phải ta lở loét, không lật nổi sổ sách nhà Vân nữa, hoàn toàn thành phế nhân sao? Phu quân, chàng thấy trò đùa này buồn cười không? Sơ Giao, Uyển Như còn nhỏ, không biết nặng nhẹ, hôm nay chỉ là đùa quá trớn thôi, nàng cần gì nói khó nghe như vậy? Nàng yên tâm, nàng đã là thê tử của ta. Dù thuốc này thật sự có hại gì, ta cũng không chê nàng. Vị trí Lục phu nhân vẫn là của nàng, không ai cướp được, hay cho câu không chê, hay cho câu đùa quá trớn, biến ta thành tàn phế, trong miệng chàng chỉ là chuyện nhỏ. Ta đã nói Uyển Như không cố ý rồi, nàng còn muốn thế nào? Nàng là phu nhân Trạng Nguyên, vì chuyện nhỏ này mà không buông tha, phá hỏng ngày vui của chúng ta là không biết đại cục. Phu quân nói đúng, ta quả thật nên nghĩ cho đại cục, nên ta càng phải nhắc phu quân rằng người vừa uống bát thuốc độc kia không phải ta, mà là chàng đấy. Phu quân, nàng nói gì? Ta nói là chàng. Tay ta đau quá. Phu quân vừa rồi chẳng nói không cần làm quá sao? Sao bây giờ đến lượt mình lại kêu thảm thế? Tay ta đau chết mất. Trạng Nguyên lang bị sao vậy? Trong canh có độc, mau gọi đại phu. Đây là hóa cốt tán cực độc của Tây Vực. Độc khí đã ngấm vào xương, gân mạch tay phải đứt hết rồi. Ông nói gì? Ta là tân khoa Trạng Nguyên, chữa cho ta, dùng thuốc tốt nhất. Thiếu gia, dù hoa đà tái thế, bàn tay này cũng không giữ được nữa. Sao lại như vậy? Hóa cốt tán này, rõ ràng ta bỏ vào bát của tỷ mà. Tô cô nương, cuối cùng ngươi cũng thừa nhận, hóa ra trong bát canh bồi bổ kia có thứ kịch độc hủy gân cốt người ta. Ta không cố ý. Vân Châu ca ca, là nàng. Là Vân Sơ Giao biết trong canh có độc, cố ý đổi cho huynh uống. Sơ Giao, nàng đã biết có độc, vì sao không ngăn lại, vì sao còn đổi cho ta uống? Phu quân nói lạ thật. Canh là hồng nhan chi kỷ của chàng bưng tới, đổi bát là chàng vui vẻ đồng ý. Nếu ta không đổi, người thành phế nhân bây giờ chính là ta. Uyển Như xuất thân thôn dã, tâm tư đơn thuần, nàng ấy chỉ là tiểu nữ ghen tuông, nhất thời hồ đồ muốn dọa nàng thôi. Nàng là chủ mẫu trong nhà, sao lại độc ác như vậy, trơ mắt nhìn phu quân uống thuốc độc, dọa ta thôi sao? Lục Vân Châu, nếu độc này phát tác trên tay phải ta sẽ không bao giờ cầm nổi sổ sách nhà Vân, cả đời bị nhốt trong hậu trạch của ngươi, mặc các ngươi chèn ép. Trò đùa này buồn cười lắm sao? Nàng, tránh ra. Vân Châu, kẻ trời đánh nào hại con thế này? Lão phu nhân, là tỷ, nàng biết rõ có độc, còn cố ý đổi bát, hủy tiền đồ của Vân Châu ca ca. Vân Sơ Giao, con ta là tân khoa Trạng Nguyên do Hoàng thượng khâm điểm,
Ngươi dám hại nó sao? Lục lão phu nhân, bà ngậm máu phun người. Rõ ràng là ngoại thất này hạ độc, ta không cần biết ai hạ độc, người uống phải là con ta. Vân Sơ Giao, nhà Vân các ngươi giàu nứt đổ vách, ngươi lập tức lấy tiền mời thái y trong cung, nhất định phải chữa khỏi tay con ta. Sơ Giao, chỉ cần nàng dùng sính lễ nhà Vân, chữa khỏi tay ta, chuyện hôm nay ta có thể không truy cứu, danh phận phu nhân Trạng Nguyên vẫn là của nàng. Đợi nàng chữa khỏi cho ta, ta tự sẽ cho nàng thể diện. Nực cười làm sao? Trong mắt bọn họ, Vân Sơ Giao ta chỉ là cây rút tiền không biết giận, bị ngoại thất hạ độc là ta đáng đời. Dốc sạch gia sản cứu cha nam là bổn phận của ta, không truy cứu, cho ta thể diện sao? Lục Vân Châu, có phải chàng nhầm một chuyện rồi không? Công danh Trạng Nguyên này là chàng tự thi, nhưng tiền lót đường, trên dưới lo liệu đều là bạc nhà Vân ta bỏ ra. Nhà Vân ta nâng ngươi lên được, thì cũng dìm ngươi xuống bùn được. Ngươi càn rỡ tiền nhà Vân cũng là tiền nhà Lục. Lấy tiền cứu chồng là thiên kinh địa nghĩa, nếu ngươi dám thấy chết không cứu, ta sẽ đến Thuận Thiên phủ tố ngươi không giữ phụ đạo. Cứ đi kiện, tiện thể để Thuận Thiên phủ tra xem, một ngoại thất độc hại mệnh quan triều đình, phải chịu tội gì, là lưu đày hay xử trảm. Sơ Giao, rốt cuộc nàng muốn thế nào? Nàng nhất định phải làm tuyệt tình vậy sao? Làm tuyệt tình, trước giờ đều là nhà Lục các ngươi. Người đâu? 12 trưởng quỹ ở đâu? Đại tiểu thư, đây chẳng phải Lý đại trưởng quỹ của Thông Hối Tiền Trang sao? Còn có Vương trưởng quỹ ngành vải Giang Nam nữa. 12 người này nắm giữ 3 phần tài lực của Đại Huyền triều đấy. Nhà Vân gọi hết họ đến phủ Trạng Nguyên là muốn làm gì? Vân Sơ Giao, hôm nay là tiệc mừng của ta. Nàng gọi đám thương nhân đầy mùi tiền này đến. Còn ra thể thống gì? Ra thể thống gì? Vừa rồi phu quân chẳng nói muốn ta dùng tài lực nhà Vân cứu tay chàng sao? Ta không gọi các trưởng quỹ đến, lấy gì trả tiền thuốc trên trời cho chàng? Nàng hiểu đại cục là tốt, chỉ cần nàng chữa khỏi cho ta, ngày sau ta vào nội các bái tướng, tuyệt không bạc đãi. Im miệng. Ta gọi họ đến không phải để trả tiền cho chàng, mà là đến để tính sổ với chàng. Tính sổ gì? Đại trưởng quỹ, đọc sổ đi. Năm Đại Huyền thứ 16, Lục Vân Châu kết giao quyền quý, mọi chi phí ở Túy Tiên lâu đều do Tử lâu nhà Vân chi trả, tổng cộng 3 vạn 5 ngàn lượng, từ năm 17 đến 19. Lục Vân Châu lo lót trên dưới và mua vàng bạc cho ngoại thất Tô Uyển Như, lẫn gấm vóc thục cẩm, thậm chí cả bài trí trong phủ Trạng Nguyên hôm nay đều lấy từ kho nhà Vân. Trong 5 năm, Lục Vân Châu đã rút từ nhà Vân tròn 30 vạn lượng bạc, bút nào cũng có tư ấn và dấu tay của Lục Vân Châu. 30 vạn lượng, qua nhất phẩm trong triều 10 đời cũng chẳng kiếm nổi chừng ấy. Lục Vân Châu thường ngày giả thanh cao, hóa ra là kẻ ăn bám. Vô sỉ nhất là hắn tiêu tiền của vị hôn thê, mua trang sức vàng bạc cho ngoại thất, rồi để ngoại thất hạ độc chính thê. Đúng là bại hoại nho nhã, sỉ nhục giới đọc sách chúng ta. Các ngươi câm miệng, ta và nàng có hôn ước, 30 vạn lượng này là nàng tự nguyện giúp ta, phu thê là một, tiền của nàng chính là tiền của ta. Giờ nàng lật nợ cũ trước mặt mọi người, thật không thể nói lý. Phu thê là một sao? Vân Châu, nhà Vân ta giúp là một người đọc sách đường đường chính chính, không phải một con sói mắt trắng dung túng ngoại thất hạ độc hại người. Vân Sơ Giao, đừng tưởng có vài đồng tiền bẩn là có thể khống chế con ta. Con ta là tân khoa Trạng Nguyên do hoàng thượng khâm điểm, đợi ngày sau nó thăng quan tiến chức, muốn danh môn khuê tú nào mà chẳng có. Nếu ngươi còn dám làm loạn, tin không, ngày mai Vân Châu sẽ hưu ngươi. Hưu ta sao? Không cần hắn hưu. Hôm nay là Vân Sơ Giao ta, không cần hắn nữa. Vân Sơ Giao, nàng muốn làm gì? Ta muốn làm gì ư? Mở to mắt nhìn cho rõ đi. Không, đó là chứng từ 30 vạn lượng đấy. Sơ Giao, nàng đốt giấy nợ, có phải nghĩa là 30 vạn lượng đó nàng không cần nữa? Ta biết nàng vẫn không nỡ ép ta vào đường chết mà. Không nỡ ép chàng chết. Lục Vân Châu, ta đốt khế ước không phải vì rộng lượng, mà là để nói với mọi người ở đây, 30 vạn lượng này xem như Vân Sơ Giao ta ném xuống nước mua bài học. Từ nay về sau, Vân Sơ Giao ta và nhà Lục các ngươi ân đoạn nghĩa tuyệt. Hôn sự này hôm nay hủy bỏ. Chàng cưới ai, ta gả ai, không liên quan nhau. Nàng dám hủy hôn, ta là Trạng Nguyên đương triều, nàng dựa vào đâu mà hủy hôn với ta? Đại trưởng quỹ nghe lệnh.
Truyền lệnh gia chủ. Kể từ giây phút này, 300 thương hiệu, tiền trang toàn quốc dưới trướng Vân Thị, cắt đứt mọi giao dịch với nhà Lục. Tiền trang Vân Thị lập tức rút mọi bảo lãnh tín dụng. Đứng tên Lục Vân Châu, tất cả nhà cửa tiệm đã ứng trước sáng mai phải thu hồi hết. Hỏng rồi, Trạng Nguyên Lang hôm kia còn ghi nợ Tử Lâu ta 5.000 lượng, nói nhà Vân bảo lãnh. Hắn còn nợ tiệm đồ cổ ta 1 vạn lượng. Vân Sơ Giao, nàng không thể làm vậy. Nàng muốn ép chết cả nhà ta sao? Tỷ tỷ, ta sai rồi, ta thật sự biết sai rồi. Xin tỷ đừng đi. Ta ép chết các ngươi. Lục Vân Châu, không còn tiền của ta muốn xem. Một tân khoa Trạng Nguyên phế tay còn có thể vẻ vang ở kinh thành này được mấy đời. Sáng sớm mà chỉ ăn mấy món nhạt nhẽo thế này sao? Món huyết yến kim ti ta phải ăn mỗi sáng đâu. Lão phu nhân, thật không phải tiểu nhân lười biếng. Sáng nay tiểu nhân vừa ra trưởng quỹ tiệm gạo của Vân Thị đã đuổi chúng ta ra ngay. Trưởng quỹ nói, Vân đại tiểu thư đã truyền lời, tất cả cửa tiệm dưới danh nghĩa nhà Vân, tuyệt không bán cho nhà Lục 1 hạt gạo, 1 cọng rau. Thôi bỏ đi, nó không bán, kinh thành còn bao nhiêu cửa tiệm, chúng ta đổi nhà khác mua là được. Chẳng lẽ rời khỏi Vân Sơ Giao, phủ Trạng Nguyên chúng ta phải chết đói sao? Lão phu nhân, người không biết đấy thôi. Các tiệm gạo lớn nhất kinh thành, chợ rau, tiệm thịt, sau lưng đều có cổ phần của thương hội Vân Thị. Vân đại tiểu thư đã lên tiếng, ai dám làm ăn với nhà Lục, tức là đối đầu với Vân gia Giang Nam. Bây giờ căn bản chẳng ai dám bán đồ cho chúng ta. Nói bậy. Vân Sơ Giao chẳng qua là con gái thương nhân đầy mùi tiền. Chẳng lẽ còn một tay che trời, lấy pho tượng Phật Bạch Ngọc đời trước, trong kho đem đi cầm, đổi ít bạc mặt về. Ta không tin. Có tiền mà không mua được đồ. Thiếu gia, vô dụng thôi. Sáng sớm nay, tiểu nhân đã thử mang vài món trang sức đi tiệm cầm đồ, nhưng tất cả tiệm cầm đồ, tiền trang trong kinh, vừa thấy là người nhà Lục. Đến cửa cũng không cho vào. Vì sao không nhận? Họ nói, Vân đại tiểu thư đã rút bảo lãnh tín dụng. Đồ nhà Lục lai lịch không rõ, sợ đắc tội nhà Vân, nên đều không nhận. Vân Châu ca ca, vậy phải làm sao đây? Uyển Như đói một bữa không sao, nhưng huynh đêm qua bị thương nặng, bây giờ chính là lúc cần bồi bổ. Sao có thể ăn mấy thứ thô kệch này? Câm miệng, nếu không phải nữ nhân ngu xuẩn này đêm cứ bưng bát canh độc đó, ta đâu đến nỗi rơi vào cảnh hôm nay. Mất đi sự chống lưng từ tiền nhà Vân, danh hiệu Trạng Nguyên của ta. Trước cơm áo gạo tiền lại yếu ớt đến thế. 5 năm nay, ta sớm quên mất mùi vị những ngày không tiền rồi. Mở cửa, Lục Vân Châu, mau trả tiền. Đường tân khoa Trạng Nguyên, chẳng lẽ muốn quỵt nợ sao? Mau mở cửa. À, các ngươi to gan lắm. Đây là phủ Trạng Nguyên do triều đình ban, ta là môn sinh thiên tử. Đám thương nhân các ngươi dám tự tiện xông vào quan phủ. Trạng Nguyên Lang uy phong thật lớn. Đã là quan lão gia, vậy trước hết trả nợ cho chúng ta đi. Nửa tháng trước, ngài ở tụ bảo trai lấy một nghiên đoan khê thượng phẩm và 2 bức cổ họa, giá 5.000 lượng. Khi đó ngài bảo ghi vào sổ nhà Vân, nhưng tối qua Vân đại tiểu thư đã tuyên bố hủy mọi bảo lãnh của nhà Lục. Khoản nợ này ngài định bao giờ trả? Còn Túy Tiên lâu chúng ta nữa, nửa năm nay ngài mời đồng liêu ăn uống, ngay cả tiền đãi vị ngoại thất này, tổng cộng 3.000 lượng. Mau móc tiền đi. Còn Cẩm Tú các chúng ta, may quan phục Trạng Nguyên và y phục nữ quyến, 1.200 lượng. Ha ha. Càn rỡ. Con ta là tân khoa Trạng Nguyên do Hoàng thượng khâm điểm, sắp vào Hàn Lâm viện làm quan. Chẳng lẽ còn nợ chút bạc này của các ngươi sao? Đợi con ta phát bổng lộc, tự nhiên sẽ trả các ngươi. Ha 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 ha, lão phu nhân đang đùa chúng ta à? Một biên tu Hàn Lâm viện, bổng lộc 1 năm chỉ vài chục lượng bạc, nhà Lục các ngươi nợ bên ngoài, cộng lại đủ 5-6 vạn lượng. Con bà làm quan 100 năm cũng trả không hết. Hơn nữa, cả kinh thành đều truyền khắp rồi, Trạng Nguyên Lang phế tay phải, cầm bút còn không nổi, một phế nhân, có giữ nổi mũ quan không còn chưa chắc. Lấy gì trả nợ? Các ngươi càn rỡ, cút, cút ra ngoài cho ta, nợ tiền trả tiền, thiên kinh địa nghĩa, hôm nay không thấy bạc, chúng ta tự khuân, huynh đệ, khuân cho ta. Thứ gì đáng tiền, mang hết đi trừ nợ, vâng.
không được lấy. Đó là bàn dài gỗ hoàng hoa lê của ta. Đó là bình hoa ta thích nhất. Trang sức của ta. Đó là Vân Châu ca ca tặng, Phi mua bằng tiền tiệm chúng ta. Bây giờ vật về chủ cũ, Trạng Nguyên Lang. Mấy thứ này cộng lại cùng lắm được 1-2 vạn lượng, phần còn lại, hạn ngày 3 ngày gom đủ, nếu không, gặp nhau ở công đường Thuận Thiên Phủ. Trời ơi, đây là muốn ép chết mẹ quá con côi chúng ta mà. Vân Châu, con là Trạng Nguyên cơ mà, mau nghĩ cách đi. Ngươi tưởng cắt nguồn tiền của ta là có thể dẫm ta dưới chân sao? Ta là mệnh quan triều đình, ta là môn sinh thiên tử, ngươi chẳng qua chỉ là một thương nhân. Từ xưa dân không đấu với quan, đi chuẩn bị xe cho ta, ta phải đến Thuận Thiên Phủ, ta phải niêm phong cửa tiệm nhà Vân, ta phải kiện nàng Vân Sơ Giao khinh thường mệnh quan triều đình. Đứng lại, ngươi giấu gì trong ngực? Không có gì, đưa đây, hay lắm, phủ sắp bị dọn sạch rồi. Ngươi còn dám giấu bạc riêng, nói, có phải lén trộm sau lưng con ta không? Đó là chút tiền Vân Châu ca ca thưởng ta trước, là tiền giữ mạng của ta, cút ra ăn nhà Lục, uống nhà Lục. Bây giờ nhà Lục gặp nạn, ngươi còn muốn nuốt riêng khoản tiền này, nằm mơ lão phu nhân, bà không được động vào ta mang cốt nhục của Vân Châu ca ca. Đây là trưởng tôn nhà Lục. Dừng tay, ngươi nói gì? Ngươi có thai rồi, Vân Châu ca ca, đã 2 tháng rồi. Muội vốn muốn đợi vẻ vang vào cửa rồi mới nói với huynh. Tốt. Trời không tuyệt nhà Lục ta, nàng yên tâm dưỡng thai. Hôm nay, ta nhất định khiến Vân Sơ Giao cúi đầu nhận sai, lấy lại toàn bộ gia sản đã mất. Nhàn tạp nhân đẳng lui ra. Đây chẳng phải Trạng Nguyên Lang sao, không biết đại nhân chặn cửa Tiền Trang ta có việc gì. Bớt lời, Tiền Trang Vân thị ỷ thế lũng đoạn, khinh thường mệnh quan triều đình, niêm phong cho ta xem ai dám phong. Vân Sơ Giao, ngươi chỉ là thương nhân, gặp mệnh quan triều đình sao không quỳ, tin không, ta lập tức bắt ngươi vào ngục. Mệnh quan triều đình sao? Lục Vân Châu, ngươi chỉ là biên tu thất phẩm Hàn Lâm viện, không quyền không thế, ngay cả nha môn đàng hoàng còn chưa vào, ai cho ngươi mượn quan bảo? Dẫn nha dịch Thuận Thiên Phủ đến phong tiệm ta là môn sinh thiên tử. Một dân nữ cắt lương thực của ta, dọn sạch phủ ta, đó là khinh thường triều đình. Dân nữ sao mở to mắt nhìn cho rõ. Đây là kim bài hoàng thương đệ nhất đại huyền do hoàng thượng ban, cung ứng 3 phần quân lương cho đại quân Tây Bắc. Vải vóc trong cung, Tiền Trang này cũng là nơi luân chuyển quan ngân do hộ bộ đặc chuẩn. Ngươi, một nhàn quan thất phẩm phế tay, dám phong xưởng của hộ bộ, dám cắt quân lương đại quân Tây Bắc, ngươi muốn bị tịch biên chém đầu sao? Trạng Nguyên Lang, chuyện này chúng tôi không làm nổi. Ngài mời cao minh khác đi. Các ngươi Lục Vân Châu, chức quan của ngươi là thể diện mua bằng bạc nhà Vân ta. Bây giờ không còn nhà Vân, chức quan này của ngươi còn chẳng bằng con hổ giấy. Vân Sơ Giao, đừng đắc ý quá, Uyển Như đã có cốt nhục của ta, nhà Lục ta có hậu rồi, dù ngươi có tiền đến đâu, cũng chỉ là kẻ bị từ hôn mà thôi. Có thai sao? Vậy ta chúc mừng Trạng Nguyên Lang trước. Chỉ mong đứa bé chịu nổi những ngày đòi nợ sắp tới của nhà Lục. Tiễn khách. Sau này người nhà Lục còn dám tới gần, lập tức báo quan, luận tội cướp đoạt tài sản quan doanh. Ha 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 ha. Chư vị xem đi, đây chính là cái gọi là hoàng thương, đầy mùi tiền, ngang ngược hống hách. Lục Vân Châu ta là môn sinh thiên tử đường đường, tân khoa Trạng Nguyên, vậy mà Vân Sơ Giao ỷ vào gia tài bạc vạn, không chỉ hủy tay phải ta, cắt tiền đầu ta, nay còn muốn cắt cả lương thực của ta. Thương nhân trọng lợi khinh nghĩa, lẽ nào người đọc sách của đại huyền ta phải để lũ con buôn thấp hèn này tùy ý chèn ép sao? Đúng là sỉ nhục nho phong, thương nhân sao dám ức hiếp Trạng Nguyên? Đúng, chúng ta đến Thuận Thiên Phủ Tiền Trang Vân thị làm rối loạn kinh tế kinh thành. Điên rồi, vị đại tiểu thư Tiền Trang đen lòng này, có cần để hộ viện đánh họ ra không? Không cần, tụ tập xông vào Tiền Trang được hoàng gia đặc chuẩn. Không cần chúng ta ra tay, tự nhiên sẽ có người xử hắn. Là Cẩm Y vệ. Cẩm Y vệ làm việc, người không phận sự lui ra. Tiêu đại nhân, hạ quan, biên tu Hàn Lâm viện Lục Vân Châu, đang xử lý chút việc riêng ở đây. Cút ra, đại nhân. Ta là tân khoa Trạng Nguyên, ôi. Cẩm Y vệ phá án. Ngươi cũng xứng chặn đường. Một phế vật phế tay phải,
cũng dám gây chuyện dưới chân thiên tử. Ngươi muốn vào chiếu ngục nếm mùi lột da không? Dân nữ Vân Sơ Giao bái kiến Tiêu đại nhân. Đại nhân giúp nhà Vân dọn dùi nhặng trước cửa. Sơ Giao vô cùng cảm tạ. Vân đại tiểu thư quả có thủ đoạn, nhưng hôm nay bản tọa đến không phải để đuổi ruồi giúp ngươi. Vào trong, đại nhân, mời. Tiêu đại nhân trăm công nghìn việc, hôm nay dẫn nhiều thân tín, đích thân đến tiền trang Vân thị, không biết có việc gì. Vân gia chủ thẳng thắn, bản tọa nói thẳng, thuế muối Giang Nam bị thủng một lỗ lớn, trong triều có kẻ tham ô mấy trăm vạn lượng quan ngân, bản tọa cần tra rõ đường đi của số tiền đó. Ý đại nhân đao của Cẩm Y vệ giết được người, nhưng không lần được những mạch tiền rối như tơ vò kia. Nhưng nhà Vân các ngươi làm được. 3 phần tiền trang toàn triều đều do nhà Vân mở. Ta muốn nhà Vân cung cấp mạng lưới tin tức giúp bản tọa bám chặt số tiền đen này. Tiêu đại nhân, nhà Vân tuy là hoàng thương, nhưng rốt cuộc chỉ là bá tánh bình dân, giúp Cẩm Y vệ làm việc, rủi ro quá lớn. Cứ ra điều kiện, chỉ cần không mưu phản, bản tọa đều có thể đáp ứng. Được, ta chỉ có một điều kiện. Nói, ta muốn Cẩm Y vệ của Tiêu đại nhân làm lưỡi dao sắc nhất trong tay ta. Ngươi muốn giết ai không giết ai cả, nhưng ta muốn cơ nghiệp trăm năm nhà Vân không bị quan trường tính kế. Lục Vân Châu tuy đã phế tay phải, nhưng nhóm lợi ích sau lưng hắn sẽ không dễ buông miếng thịt béo này. Hắn nhất định sẽ tìm mọi cách phản kích. Nhà Vân có tiền, nhưng thiếu quyền, còn Tiêu đại nhân sẽ là chỗ dựa vững nhất của nhà Vân. Dám bàn điều kiện với Cẩm Y vệ, còn mơ biến bản tọa thành giao cho ngươi. Vân Sơ Giao, gan ngươi lớn lắm. Không có gan, sao quản nổi 3 phần? Tài quyền Giang Nam đại nhân thiếu manh mối, ta thiếu quyền thế. Giao dịch này, đại nhân chỉ lời không lỗ. Giữ kỹ tấm lệnh bài này, chỉ cần tin tức ngươi đưa hữu dụng trong kinh thành này, ngươi muốn dẫm chết ai, bản tọa sẽ thay ngươi đè cổ kẻ đó xuống. Đa tạ Tiêu đại nhân. Đúng rồi, nửa tháng sau là Quỳnh Lâm Yến do hoàng thượng thiết đãi. Bệ hạ sẽ đích thân khảo giáo thư pháp và sách luận của Tân Khoa tiến sĩ. Tay phải gần đây hắn vay nặng lãi khắp nơi, dường như đang âm thầm tìm người nào đó. Vân gia chủ, nhổ cỏ phải nhổ tận gốc, đừng để đến phút cuối con chó chết đó lật bàn. Đại nhân yên tâm, hắn không lật nổi trời. Đại tiểu thư, Tiêu đại nhân giết người như ngoé, chúng ta hợp tác với hắn chẳng khác nào mưu ra với hổ. Đối phó sói đói, phải mượn sức mãnh hổ. Lục Vân Châu muốn mượn Quỳnh Lâm Yến xoay mình, đi điều tra hắn gần đây đang tìm ai. Nếu hắn muốn diễn kịch, vậy chúng ta ở Quỳnh Lâm Yến dựng cho hắn sân khấu lớn nhất. Vâng. Trạng Nguyên Lang cho gọi tiểu nhân đến, không biết có gì căn dặn. Chữ ngươi mô phỏng bút tích của ta, giống được mấy phần. Tiểu nhân từng chuyên tâm mô phỏng bài đối sách của đại nhân, nếu cố ý bắt chước, ít nhất giống 9 phần, đủ để đánh cháo thật giả. Tốt lắm, 3 ngày nữa là Quỳnh Lâm Yến. Hoàng thượng nhất định sẽ tại chỗ khảo giáo thơ văn và sách luận của Tân Khoa tiến sĩ. Ta muốn ngươi giả làm thư đồng mài mực của ta, trà trộn vào yến hội. Khi đó, ngươi thay ta cầm bút viết văn, ta sẽ tìm cơ hội đổi bài của ngươi lên. Đại nhân, đây là tội khi quân, phải chém đầu đấy. Ngươi không nói, ta không nói, ai biết mẹ ngươi bệnh nặng, không tiền mua thuốc, sắp không gắng nổi nữa rồi đúng không? Sau khi xong việc, ta sẽ cho ngươi thêm 2.500 lượng, đủ để ngươi về quê mua ruộng, sống thoải mái cả đời. Được, tiểu nhân làm. Đi đi, 3 ngày này ở nhà luyện kỹ chữ của ta. Ai đó cứu mạng. Các người là ai? Cướp bóc là trọng tội đấy. Ngụy Minh, tú tài thi rớt, mẹ mắc bệnh phổi nặng, bệnh hiểm nghèo. Lục Vân Châu dùng 3.000 lượng vay nặng lãi, mua ngươi thay hắn cầm bút ở Quỳnh Lâm Yến khi quân. Lời ta nói có nửa câu nào giả không? Các người, sao các người biết? Ở kinh thành này, không có khoản nợ nào nhà Vân ta không tra ra. 3.000 lượng mua cái họa chu di cửu tộc. Giao dịch này, ngươi không thấy lỗ sao? Ta đương nhiên biết khi quân là tội chu di cửu tộc, nhưng ta thật sự không còn lựa chọn. Tiểu nhân cũng bị ép đến đường cùng, nếu không kiếm số tiền này, mẹ già của ta sẽ bệnh chết mất, bệnh của mẹ ngươi. Bảo Hòa đường dưới danh nghĩa Vân thị có thể chữa miễn phí, dùng thuốc tốt nhất. Ngoài ra, thư viện Giang Nam của nhà Vân ta đang thiếu một tiên sinh sao chép điển tịch, mỗi tháng 20 lượng tiền lương, đủ để mẹ ngươi an hưởng tuổi già. Chỉ cần ngươi giúp ta làm một việc, quý nhân xin cứ dặn, chỉ cần không mất đầu. Tiểu nhân vào nước sôi lửa bỏng cũng Quỳnh Lâm Yến 3 ngày sau, ngươi cứ thay hắn cầm bút như thường, chỉ là nội dung viết trên giấy phải theo lời ta. Vâng, tiểu nhân nghe quý nhân hết. Đại tiểu thư liệu sự như thần. Lục Vân Châu quả nhiên chó cùng rứt dậu, muốn tìm người cầm bút thay để qua ải. Nhưng đại tiểu thư, người của ta lần theo khoản vay nặng lãi đó, điều tra tiếp thì chạm đến sổ cũ của hắn ở tiền trang Vân thị, không ngờ đào ra một bí mật động trời. Ồ, bí mật gì? Đại tiểu thư xem. 1 tháng trước kỳ Xuân Vi năm nay,
Lục Vân Châu lấy cớ lo lót quan coi bí mật rút 5 vạn lượng bạc mặt từ tiền trang, nhưng số tiền này không dùng để xã giao. Sau đó bị bí mật chuyển vào một tiền trang tư nhân. Ông chủ sau lưng tiền trang này là ai? Là tiểu cữu tử của Triệu đại nhân, Lễ Bộ thị lang đương triều, chủ khảo kỳ Xuân Vi. Chúng ta lần theo manh mối, mua chuộc kế toán tiền trang đó, chính 5 vạn lượng này là tiền Lục Vân Châu dùng để mua đề thi Xuân. Đúng là môn sinh thiên tử tốt, đúng là Tân Khoa Trạng Nguyên tốt. Hóa ra Áng Văn gấm vóc này là dùng 5 vạn lượng bạc của nhà Vân ta mua về. Kiếp trước hắn sợ nhà Vân tra sổ phát hiện dòng tiền đen, nên mới ra tay tàn độc, nhổ tận gốc nhà Vân. Đại tiểu thư, đây là điểm yếu chí mạng. Chúng ta chỉ cần giao sổ sách này cho Thuận Thiên Phủ, Lục Vân Châu sẽ lập tức bị tống vào tử lao. Không thể giao cho Thuận Thiên Phủ. Giao cho Cẩm Y vệ, muốn đánh, phải đánh ở nơi vẻ vang nhất, nơi muôn người chú mục nhất, để lớp vỏ Trạng Nguyên hắn tự hào. Bị lột sạch không còn gì. Quỳnh Lâm Yến 3 ngày sau, bách quan tề tựu, hoàng thượng đích thân đến, ta muốn hắn trước mặt thiên hạ, ngã đến tan xương nát thịt. Chỉ cần ở Quỳnh Lâm Yến cầm bút thay thành công, hoàng thượng nhất định sẽ chính thức cho ta vào Hàn Lâm viện, giữ vị trí trọng yếu. Đến lúc đó có thực quyền, một nhà Vân nhỏ bé còn chẳng phải mặc ta nhào nặn sao? Vân Châu ca ca. Uyển Như, sao nàng còn chưa ngủ? Trong phủ mấy ngày nay đến bát yến cũng không có. Thuốc an thai này đắng đến khó nuốt. Vân Châu ca ca, những ngày này bao giờ mới kết thúc? Yên tâm, cô chịu thêm nhiều nhất 3 ngày. Quỳnh Lâm Yến 3 ngày sau, chỉ cần ta thuận lợi qua ải, liền chính thức nắm quyền. Đến lúc ấy, ta nhất định niêm phong tiền trang Vân thị, bắt tiện nhân Vân Sơ giao vào đại lao, bắt nàng ta quỳ trước mặt nàng dập đầu nhận sai. Vậy gia sản nhà Vân đương nhiên đều là của chúng ta. Đến lúc đó nàng sẽ là phu nhân Trạng Nguyên vẻ vang. Trưởng tôn nhà Lục chúng ta vừa sinh ra đã có mệnh hưởng vinh hoa phú quý. Thuốc này sao đáng thế? Tô cô nương, ngươi cố chịu một chút đi. Từ khi Vân đại tiểu thư hạ lệnh phong sát tiệm thuốc lớn nhỏ trong kinh, căn bản không bán thuốc cho chúng ta. Mấy thang thuốc an thai này là nô tỳ đến hẻm tối phía Nam thành mua giá cao từ một lang băm, toàn là dược liệu hạng kém. Dược liệu hạng kém. Đây là cốt nhục duy nhất của Vân Châu ca ca, là trưởng tôn nhà Lục, nếu uống hỏng, các ngươi gánh nổi không? Trong phủ đến tiền mua gạo cũng chẳng còn, lão phu nhân đã cầm cả châm cài, lấy đâu ra tiền mua thuốc tốt, còn dám cãi miệng à? Bụng ta đau quá. Máu, Tô cô nương chảy máu rồi. Người đâu? Lão phu nhân, Tô cô nương ra máu rồi. Mau đi mời đại phu. Dù tốn bao nhiêu tiền, cũng phải giữ lại trưởng tôn nhà Lục ta. Lão phu nhân, đây đâu phải thuốc an thai. Trong bã thuốc trộn rất nhiều hồng hoa kém phẩm, uống thứ này vào chắc chắn sẽ có chuyện. Cái gì? Vị cô nương này mất máu quá nhiều, không giữ được nữa. Tệ hơn là hồng hoa kém phẩm đã làm tổn hại căn cơ của cô nương, e là đời này khó có con nữa. Khó có con nữa? Ông nói bậy. Lang băm. Sao ta có thể? Ông cứu ta đi. Kim tôn nhà Lục ta mất rồi. Ngươi đúng là sao chổi vô dụng. Uống thuốc cũng không biết uống, nhà Lục ta cho ngươi ăn, cho ngươi uống, chỉ trông vào cái bụng ngươi. Chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong. Lão phu nhân, không phải lỗi của ta. Là thuốc đó, là Vân Sơ giao. Nhất định là Vân Sơ giao cố ý cắt thuốc tốt của chúng ta, ép ta uống thứ dược liệu hạ tiện này. Nàng ta cố ý. Vân Châu ca ca đâu? Ta muốn gặp Vân Châu ca ca. Ồn ào gì vậy Vân Châu ca ca? Đại phu nói, sau này muội không thể có con nữa. Vân Châu ca ca, huynh nhất định phải làm chủ cho muội. Mất rồi ngay cả một đứa trẻ cũng giữ không nổi. Nàng còn mặt mũi khóc. Vân Châu ca ca, ý huynh là gì? Đó cũng là cốt nhục của huynh mà. Câm miệng, ngày mai là Quỳnh Lâm Yến. Hoàng thượng sẽ đích thân khảo giáo Tân Khoa tiến sĩ. Tay phải ta bây giờ thương thành thế này, trong đầu chỉ nghĩ làm sao giữ chức ngự tiền, giữ cái đầu đang muốn thăng tiến này. Giờ nàng lại đem chuyện xui xẻo hậu trạch này phiền ta. Chuyện xui xẻo sao? Ta vì huynh mới rơi đến bước này. Huynh từng hứa với ta, chỉ cần ta sinh con trai,
sẽ cho ta làm bình thê, để ta hưởng phú quý, đó là vì nàng có con trai. Bây giờ nàng là phế nhân không sinh nổi con, còn có ích gì cho nhà Lục? Chẳng lẽ ta vì một thôn phụ quê mùa, không thể sinh dưỡng như nàng, mà đối đầu trực diện với Vân Sơ Giao sao? Mẫu thân, ngày mai vô cùng quan trọng với con. Chuyện hậu viện, mẫu thân tự xử lý đi, đừng để nàng ta khóc lóc làm ảnh hưởng con đọc sách. Nghe thấy chưa? Bây giờ ngươi đối với nhà Lục chẳng còn chút tác dụng nào. Lột hết lụa là gấm vóc trên người nó, đem cầm lấy tiền. Trong phủ không nuôi người rảnh rỗi, lão phu nhân. Bà muốn đuổi ta đi. Đi ư? Ngươi nghĩ hay lắm. Trước kia ăn mặc tiêu dùng, ngươi tốn của nhà Lục bao nhiêu bạc, bây giờ đứa bé mất rồi, ngươi phải dùng mạng mà trả. Từ hôm nay trở đi, ngươi dọn đến phòng hạ nhân. Toàn bộ y phục trong phủ đều giao cho ngươi giặt. Giặt không xong thì đừng ăn cơm. Lục Vân Châu, ngươi lợi dụng ta xong, liền muốn ném ta như giày rách, để đổi lấy tiền đồ của ngươi. Dù có chết, ta cũng kéo ngươi xuống địa ngục cùng. Ngày mai là Quỳnh Lâm Yến rồi, ta nhất định phải ra tay trước. Ở Quỳnh Lâm Yến, một đòn chí mạng. Ngươi tìm xong chưa? Thiếu gia yên tâm, đã bỏ tiền lớn mời được phi tặc giỏi nhất kinh thành, Yến Tử Lý. Chỉ cần tiền đủ, không có thứ gì hắn không trộm ra được. Nhà Vân giàu nhất thiên hạ, hoàng thượng sớm đã kiêng dè. Ngươi để Yến Tử Lý lẻn vào thư phòng Vân phủ, trộm cuốn sổ sách trọng yếu mà Vân Sơ Giao không rời tay. Ra đây, tiện thể kẹp lá mật thư thông địch phản quốc này vào trong. Thiếu gia, ngài đây là muốn? Ta muốn tố Vân Sơ Giao âm thầm thông địch, tiếp tế Bắc Mãng. Chỉ cần ở Quỳnh Lâm Yến, trước mặt văn võ bá quan, ta dâng cuốn sổ chứa tội chứng phản quốc này lên thánh thượng. Hoàng thượng long nhan đại nộ, nhà Vân bị chém cả nhà. Đến lúc đó, gia sản nhà Vân còn ai tranh với chúng ta? Thiếu gia cao minh, tiểu nhân đi làm ngay. Đúng là chẳng tốn công sức. Đại tiểu thư, hắn trộm sổ đi rồi. Mật thư đã kẹp vào chưa? Đã kẹp vào rồi. Tên trộm đó động tác rất nhanh, căn bản không lật xem nội dung trong sổ. Lục Vân Châu đúng là mơ tưởng hão huyền, lại muốn dùng thủ đoạn hạ tiện này, ngụy tạo tội chứng nhà Vân ta thông địch. Hắn đã bị dồn vào đường cùng, tất nhiên chiêu âm hiểm nào cũng dùng được, nhưng nếu hắn mở cuốn sổ đó ra xem kỹ, e là bị dọa chết ngay. Mấy trang đầu của cuốn sổ đó đúng là dòng tiền thường ngày của nhà Vân, nhưng từ trang thứ 5 trở đi, toàn là bằng chứng. Lục Vân Châu những năm qua biển thủ, cho vay nặng lãi và hối lộ quan viên. Nhất là dòng tiền hắn bỏ 5 vạn lượng mua đề thi Xuân Vi, bút nào cũng rõ ràng. Đóng ấn chưa? Đóng rồi, dùng đúng tư ấn, hắn từng thế chấp ở tiền trang chúng ta. Giấy trắng mực đen, bằng chứng như núi. Tốt lắm, Lục Vân Châu tưởng thứ hắn trộm đi là bùa đòi mạng nhà Vân, nào ngờ thứ hắn tự tay ôm đi chính là chiếu thư tử vong của hắn. Quỳnh Lâm Yến ngày mai, ta muốn xem khi hắn dâng cuốn sổ đó lên hoàng thượng, vẻ mặt sẽ đặc sắc đến thế nào. Ha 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 ha. Vân Sơ Giao, người đâu? Thay y phục. Đại tiểu thư, xe ngựa đã chuẩn bị xong. Đi thôi. Hôm nay đi thú lưới. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Truyền gia chủ Vân thị Giang Nam. Vân Sơ Giao vào yết kiến. Một con buôn đầy mùi tiền. Dựa vào đâu Đường Hoàng bước vào Thái Hòa điện, đứng cùng bách quan? Dựa vào đâu vẻ vang hơn cả Trạng Nguyên như ta? Thảo dân Vân Sơ Giao, khấu kiến hoàng thượng. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn vạn tuế. Vân thị nhất tộc lo liệu lương thảo cho đại quân Tây Bắc Đại Huyền ta, có công lao vất vả, hôm nay ban ghế ngồi, tạ chủ long ân. Cười đi, Vân Sơ Giao, cứ cười cho thỏa đi. Lát nữa ta dâng sổ sách lên, xem ngươi khóc lóc cầu xin thế nào. Hôm nay hoàng thượng thật phá lệ, lại để một nữ thương nhân đứng cùng hàng với chúng ta. Thị lang không nghe hoàng thượng vừa nói sao? Nhà Vân cung ứng 3 phần lương thảo cho đại quân Tây Bắc,
quốc khố hộ bộ trống rỗng. Nhiều việc còn phải dựa vào tiền trang Vân Thị xoay vòng. Một vị thần tài như thế, hoàng thượng ban ghế là ân điển. Chỉ là một kẻ tiện thương, cũng dám nổi bật ở Thái Hòa Điện. Vân Sơ Giao, ngươi cũng chỉ có thể ngông cuồng. Thêm nửa canh giờ cuối cùng này thôi. Ngụy Minh, thiếu gia có gì căn dặn? Lát nữa nếu hoàng thượng khảo văn, ta sẽ nói tay phải bị trên điện không tiện cầm bút, ngươi cầm bút thay, nét chữ phải bắt chước không chút sơ hở. Nếu có nửa điểm sai sót, ta chu cửu tộc ngươi. Thiếu gia yên tâm, tiểu nhân hiểu. Hừ. Lục Vân Châu, trẫm đã xem bài sách luận đình thí của ngươi, đặc biệt là thiên sách trị thủy ấy. Lời văn chín chắn, ý tứ sâu sắc, không hổ là tân khoa trạng nguyên của đại huyền ta. Thần Lục Vân Châu, tạ chủ long ân. Thần nhất định tận tâm tận lực, báo đáp hoàng ân, hay cho câu tận tâm tận lực. Hôm nay trẫm vui, biển đề ở Thiên Điện Thái Hòa Điện vừa hay còn trống. Trẫm lệnh ngươi ứng tác một bài thơ, đích thân đề chữ lên biển. Người đâu? Ban bút mực. Trạng Nguyên Lang, mời. Vi thần có tội. Có tội gì? Bẩm hoàng thượng, đêm qua vi thần ôn sách trong phủ, không cẩn thận làm đổ giá nến. Tay phải bị dầu đèn nóng làm bỏng nặng. Thật sự không thể cầm bút. Vi thần phụ lòng kỳ vọng của hoàng thượng, tội đáng muôn chết. Nhưng trong bụng vi thần đã có thơ, không dám trái thánh mệnh. Xin cho thư đồng của vi thần, thay vi thần cầm bút. Trời có gió mây khó lường, đã bị bỏng, thì không cần miễn cưỡng, cho cầm bút. Thần tạ chủ long ân. Chỉ cần qua được ải này, ta lập tức lấy sổ sách ra, giáng cho Vân Sơ Giao một đòn chí mạng. Khoan đã, Vân gia chủ có gì chỉ giáo? Hoàng thượng thứ tội, dân nữ chỉ cảm thấy chuyện cầm bút thay này có chút không ổn. Con buôn rốt nát, ngươi dựa vào đâu mà nói bừa ở đây? Tay phải ta bị thương, không cầm được bút, để thư đồng thay bút thì có gì không được? Hoàng thượng, Lục đại nhân nói tay phải bị dầu đèn làm bỏng, không thể cầm bút, nhưng dân nữ nghe nói vết thương tay này của Lục đại nhân không bình thường chút nào. Vân gia chủ nói vậy là ý gì? Ý là vị tân khoa trạng nguyên này đã phạm tội khi quân. Ngươi ngậm máu phun người. Trước mặt hoàng thượng, ngươi dám vu khống mệnh quan triều đình. Vu khống sao? Lục Vân Châu, ngươi dám trước mặt hoàng thượng và văn võ bá quan lấy cánh tay phải bị dầu đèn làm bỏng ấy ra khỏi tay áo cho mọi người xem không? Vết thương của ta băng bó sơ sài, lại bôi thuốc, trông rất ghê sợ. Sao có thể thất lễ trước ngự tiền, kinh động thành giá, không dám lấy ra sao? Hoàng thượng, tay phải Lục Vân Châu căn bản không phải bị bỏng, rõ ràng là chúng hóa cốt tán Tây vực hủy da thịt, gân mạch đã phế hoàn toàn, đời này không thể cầm bút viết chữ nữa. Sự thật sao? Lục Vân Châu, lời Vân Sơ Giao nói có thật không? Hoàng thượng, nàng ta nói bậy, thần thật sự chỉ bị bỏng thôi. Nếu Trạng Nguyên Lang không tiện tự ra tay, bản tọa có thể để cẩm y vệ giúp ngươi xé tay áo ra. Không, Tiêu đại nhân, không phiền cẩm y vệ. Hoàng thượng, vi thần thật sự bị bỏng, chỉ là vết thương mưng mủ, quả thật khó coi. Vi thần không dám kinh động thành giá. Tiêu Hàn, thần tuân chỉ. Thả ta ra, các ngươi làm gì? Ta là môn sinh thiên tử. Lục Vân Châu, đây là thứ ngươi gọi là lỡ tay làm đổ dầu đèn. Ngươi to gan thật. Hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng tha mạng. Vi thần lừa dối hoàng thượng là bất đắc dĩ. Dám nói dối tày trời trước ngự tiền. Bản tọa lại muốn nghe xem ai ép ngươi khi quân. Là nàng, là độc phụ này. Hoàng thượng, tay vi thần đúng là không bị bỏng. Vi thần trúng kịch độc, nhưng người hạ độc chính là vị hôn thê của vi thần, Vân Sơ Giao. Nàng ta ghen ghét vi thần Đỗ Trạng Nguyên, không cam lòng bị phụ đạo ràng buộc, lại vì vi thần nạp một thiếp thất mà sinh oán hận, nên nàng ta bỏ kịch độc Tây vực, hóa cốt tán vào thức ăn của vi thần, muốn hủy tiền đồ của vi thần. Vi thần vì giữ thể diện gia môn, không nỡ để vị hôn thê chịu hình phạt ngàn đao, nên mới nói dối hoàng thượng là bị bỏng. Xin hoàng thượng minh xét, ta hạ độc hại ngươi sao? Lục Vân Châu, chết đến nơi còn dám nói bừa trước ngự tiền. Hoàng thượng minh giám, đây là lời khai có dấu tay của phủ y phủ Trạng Nguyên và quản gia Lục phủ trong tiệc mừng mấy ngày trước.
Người hạ độc căn bản không phải dân nữ, mà là thanh mai trúc mã của Lục đại nhân. Ngoại thất được hắn nuôi bên ngoài, Tô Uyển Như. Để mưu đoạt vị trí chính thê, nàng ta bỏ hóa cốt tán vào bát huyết yến tự tay nấu, rồi bưng đến trước mặt dân nữ, nếu độc hạ cho ngươi. Vì sao người trúng độc lại là hắn? Bởi vì Lục đại nhân muốn khoe tình nghĩa phu thê trước đồng liêu. Nàng nặc đòi đổi bát với dân nữ. Vở kịch này, dân nữ chỉ thuận nước đẩy thuyền, thành toàn cho hắn. Ai ngờ hắn lại tự uống bát canh độc đoạt mạng. Do ngoại thất yêu quý nấu. Hoang đường, ngoại thất hạ độc chính thê trước mặt bao người. Hắn tự uống nhầm, lại dám chạy đến Ngự Tiền nói bị chính thê hạ độc. Kẻ phẩm hạnh bại hoại, miệng đầy dối trá như vậy, sao xứng làm Trạng Nguyên đại huyền ta? Không, không phải vậy. Nàng ta nói dối sao? Trưởng quỹ tiệm thuốc đen, bán hóa cốt tán cho Tô Uyển Như, hiện đang bị cẩm y vệ giữ ngoài cửa cung. Hoàng thượng chỉ cần truyền gọi, hỏi một câu là biết thật giả. Người đâu? Đem kẻ cuồng đồ khi quân, phẩm hạnh bại hoại này giải vào đại lao cho trẫm. Khoan đã, hoàng thượng tay thần bị phế là thật. Khi quân là thật, nhưng vi thần trung thành với Đại Huyền triều cũng là thật. Hôm nay dù vi thần tan xương nát thịt, cũng phải vạch trần một tội chết tày trời của nhà Vân Giang Nam. Đến rồi, tên ngu này cuối cùng cũng tự tay móc bùa đòi mạng của mình ra. Ngươi muốn tố cáo nhà Vân chuyện gì? Hoàng thượng, Vân Sơ Giao ỷ vào thân phận hoàng thương, âm thầm cấu kết Bắc Mãng, bán trộm quân lương. Đây là sổ sách cốt lõi của nhà Vân. Bên trong không chỉ ghi dòng tiền thông địch của nhà Vân, mà còn kẹp một phong mật thư trao đổi giữa Vân Sơ Giao và đại tướng. Xin hoàng thượng xem qua. Hoàng thượng, nhà Vân mưu đồ phản loạn, chứng cứ xác thực. Xin hoàng thượng lập tức hạ lệnh chu di cửu tộc nhà Vân. Dâng lên. Vân Sơ Giao, ngươi chết đến nơi rồi. Bán trộm quân lương, thông địch phản quốc. Hôm nay ta sẽ thay trời hành đạo, vạch mặt loạn thần tặc tử như ngươi. Hoàng thượng, đó chính là mật thư thông địch. Hoang đường, giấy thư này là giấy thành tín đường chỉ có ở phố Tây. Dấu quân ấn Bắc Mãng cuối thư lại còn đóng ngược. Thủ đoạn ngụy tạo vụng về như vậy, cũng dám đem đến Ngự Tiền lừa trẫm. Sao có thể? Ta bỏ tiền lớn thuê người làm giả, vậy mà bị nhìn thấu ngay. Hoàng thượng, mật thư có thể là giả, nhưng sổ sách này tuyệt đối không giả. Đây là dòng tiền cốt lõi cực kỳ bí mật của nhà Vân. Bên trong nhất định ghi tội chứng nàng ta tham ô vương pháp, cấu kết ngoại địch. Xin hoàng thượng xem kỹ sổ sách. Được, trẫm sẽ xem kỹ. Hay lắm. Đúng là một cuốn sổ hay. Đúng là chứng cứ hay của Đại Huyền ta. Vân Sơ Giao tội ác tày trời, nên bị trọng phạt. Kẻ nên bị trọng phạt là ngươi. Lục Vân Châu tự mở to mắt nhìn xem. Trên này rốt cuộc viết gì? Năm Đại Huyền thứ 19, ngày mùng 3 tháng 2, trước Xuân Vi, Lục Vân Châu bí mật rút 5 vạn lượng bạc mặt từ tiền trang. Ngày mùng 5 tháng 2, bạc được chia nhiều đợt chuyển vào Cự Thông tiền trang thành Nam. Khoản này được chuyển xử lý do thân thích của Triệu đại nhân Lễ Bộ Thị Lang ký nhận, dùng để mua đề thi đình sách, là khoản ấn chương, tư ấn Lục Vân Châu. Không, đây không phải thật. Rõ ràng đây là sổ sách nhà Vân. Sao lại biến thành của ta? Đương nhiên đây là sổ sách của ngươi. Lục đại nhân, đêm qua ngươi bỏ tiền lớn thuê phi tặc, lẻn vào thư phòng Vân phủ của ta, muốn trộm sổ sách của ta, ngụy tạo tội chứng thông địch. Chẳng lẽ ngươi không nghĩ thử, một nơi phòng bị nghiêm ngặt như Vân gia ta, sao lại để một phi tặc dễ dàng đắc thủ? Nàng biết từ đầu, nàng cố ý để hắn trộm đi. Không sai. Ngươi tưởng thứ ngươi trộm là bùa đòi mạng nhà Vân. Nào ngờ thứ ngươi tự tay dâng lên trước Ngự Tiền là bằng chứng sắt đá ngươi gian lận khoa cử. Gian lận khoa cử. Hoàng thượng, vi thần oan uổng. Vi thần tuyệt đối không làm lộ đề thi Xuân Vi. Huyền Vũ, Triệu đại nhân, tiểu cữu tử của đêm qua đã được cẩm y vệ mời đi uống trà. Hắn không chịu nổi nửa canh giờ đã khai sạch. Ông giấu đề sách luận trong túi thơm mang ra khỏi trường. Hắn phụ trách tìm người mua 5 vạn lượng bạc. Các ngươi chia 28. Dấu tay đỏ trên lời khai còn nóng hổi đây. Ngươi, một phế vật cầm bút còn không nổi, lại dùng 5 vạn lượng bạc mua danh tân khoa Trạng Nguyên. Trẫm còn khen ngươi trước mặt văn võ bá quan. Ngươi xem trẫm là gì?
xem khoa cử đại huyền là gì. Hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng tha mạng. Tha mạng gian lận khoa cử, khi quân phạm thượng. Mưu đồ vu hãm, mỗi tội đều không thể tha nhẹ. Người đâu? Tước bỏ danh Tân Khoa Trạng Nguyên của Lục Vân Châu, lột quan phục của hắn, tịch thu toàn bộ gia sản Lục phủ, đánh Lục Vân Châu vào đại lao, lưu đày đến vùng cực hàn, trung thân khổ dịch, vĩnh viễn không dùng. Lễ bộ thị lang Triệu Minh tham ô nhận hối lộ, tiết lộ đề thi, cách chức điều tra, giao tam pháp ti nghiêm thẩm, tuyệt không dung túng. Vâng. Không, ta không muốn lưu đày. Ta là Trạng Nguyên. Ta là Trạng Nguyên mà. Kiếp trước, hắn đoạt gia sản của ta, hủy dung mạo của ta, nhốt ta chết trong hậu trạch. Kiếp này, ta tự tay xé nát lớp ngụy trang của hắn, đánh hắn vào vực sâu vạn kiếp bất phục. Món nợ máu này, cuối cùng cũng thanh toán xong. Kẻ nào muốn chết? Ai dám đạp cửa phủ Trạng Nguyên của ta? Thánh chỉ hạ, biên tu Hàn Lâm viện. Lục Vân Châu gian lận khoa cử, khi quân phạm thượng, lập tức tước công danh, tịch thu gia sản, lưu đày đến vùng cực hàn. Lục soát cho ta, người không phận sự lập tức đuổi đi. Các ngươi làm gì? Dừng tay hết cho ta. Đây là phủ Trạng Nguyên, con ta là Trạng Nguyên do Hoàng thượng khâm điểm. Đám mù mắt các ngươi, dám đến tịch thu nhà ta, đợi con ta về, các ngươi sẽ biết tay. Hừ, lão thái thái, giấc mộng của bà nên tỉnh rồi. Chuyện con bà bỏ 5 vạn lượng mua đề thi, ở Thái Hòa Điện đã phơi bày trước thiên hạ. Bây giờ hắn không phải Trạng Nguyên, mà là trọng phạm bị tống vào tử lao. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Con ta là Văn Khúc Tinh hạ phàm. Sao nó có thể gian lận? Tịch thu gia sản, lưu đày vùng cực hàn. Lưu đày hắn bị lưu đày rồi. Ta mưu cầu cái gì đây? Bây giờ mất hết rồi, còn đứng ngây ra đó làm gì? Đuổi hết ra, dán niêm phong. Thấy chưa? Đây chính là nhà của tên giả Trạng Nguyên bị bắt vì gian lận, đáng đời, bỏ tiền mua quan, còn sủng thiếp diệt thê, ông trời cũng nhìn không nổi. Đều tại ngươi, sao chổi này? Từ khi ngươi vào cửa, nhà Lục chúng ta chưa có ngày nào yên ổn. Chính ngươi khắc chết tiền đồ của con ta. Ha ha ha, ta khắc hắn. Con trai bà vốn là kẻ bất tài, ngay cả bài văn cũng là mua về. Có tư chất thật học cái nỗi gì? Ta vì hắn mà hủy cả thân thể, sau này không thể sinh con nữa. Nhà Lục các người vắt kiệt giá trị của ta. Bây giờ rơi vào kết cục này, là các người tự chuốc lấy, con tiện nhân gây họa, còn dám cãi miệng. Đại tiểu thư, Lục phủ đã bị niêm phong. Sáng mai Lục Vân Châu sẽ bị áp giải lên đường. Lưu đày 3.000 dặm. Biết rồi. Sơ Giao, ngươi cứu chúng ta đi. Ngàn sai vạn sai đều là lỗi của Vân Châu, nhưng các ngươi dù sao từng có hôn ước, nhà ngươi giàu nứt vách, ngươi lấy tiền đi lo liệu. Cứu Vân Châu ra được không? Chỉ cần ngươi chịu cứu nó, ta sẽ để nó dùng kiệu 8 người khiêng rước ngươi vào làm chính thê. Không, ta sẽ bắt nó đuổi con hồ ly chỉ sống với một mình ngươi. Lục lão phu nhân, bà hình như hiểu sai một chuyện rồi. Nhà Vân ta là hoàng thương đàng hoàng, không bao giờ dính líu với tội thần gian lận. Còn đại kiệu nhà Lục các ngươi, Vân Sơ Giao ta chê bẩn. Đi thôi, nợ đã tính xong, về Giang Nam. Vâng. Nếu ban đầu ta không lợi dụng Sơ Giao, không đi trêu chọc Vân Sơ Giao. Đi mau, lề mề gì? Lưu đày 3.000 dặm, lần này xem ngươi đi được mấy bước. Con của ta. Tránh xa ra. Trọng phạm lưu đày, cấm người nhà đến gần. Uyển Như, trên người ngươi chắc còn giấu đồ đáng tiền, mau lấy ra lo liệu một chút. Vân Châu bị thương nặng chưa khỏi.
làm sao đi nổi đến nơi cực hàn khổ sở đó. Lão phu nhân, người đừng nằm mơ nữa. Nhà Lục đã bị lục soát sạch sẽ. Ta còn chẳng mang ra nổi một chiếc áo bông chống rét. Lấy đâu ra trang sức? Con tiện nhân không có lương tâm. Nếu không vì ngươi hạ độc, Vân Châu sao rơi vào cảnh này? Bây giờ nhà Lục gặp nạn, ngươi lại mặc kệ sao? Là ta mặc kệ sao? Vì hắn, đến khả năng sinh con ta cũng mất rồi. Lúc trước hắn hứa cho ta vinh hoa phú quý, làm cáo mệnh phu nhân, còn bây giờ thì sao? Hắn là phế nhân, là trọng phạm bị lưu đày. Chẳng lẽ bà muốn một nữ tử yếu đuối theo các người ra biên cương chịu khổ cả đời, cuối cùng chết trong tuyết sao? Uyển Như, nàng muốn đi. Vân Châu ca ca, đây là lần cuối ta gọi huynh như vậy. Đại nạn đến, ai lo thân ấy. Từ biệt tại đây, ta phải đi tìm đường sống cho mình. Ngươi đứng lại. Độc phụ, ngươi không được chết yên đâu. Nếu ban đầu ta không tham lam vô độ, không dung túng ngoại thất, bây giờ ta vẫn là Trạng Nguyên Lang được người kính ngưỡng, là phu quân của nữ thủ phú tương lai, có tiền đồ gấm vóc và vinh hoa phú quý vô tận. Sơ Giao, ta biết sai rồi. Ta thật sự biết sai rồi. Xin nàng nhìn ta thêm một lần. Lục Vân Châu, giữa ta và ngươi nhân quả đã dứt. Ân oán thanh toán xong, con đường dài đến vùng cực hàn này. Ngươi cứ tự mình từ từ đi đi. Lên đường. Vân gia chủ đại thù đã báo. Thật sự không nhìn thêm một lần cảnh thảm hại của hắn sao? Chẳng qua là một đống bùn nát ven đường. Nhìn thêm một lần cũng là lãng phí thời gian. Đây là manh mối thuế muối Giang Nam và kho vận, xem như lễ ra mắt ta tặng cẩm y vệ. Tham quan trong triều do đại nhân quản. Sổ nợ thối trong thương trường do nhà Vân ta quản. Vân gia chủ quả nhiên sảng khoái. Ha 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 ha, sóng gió kinh thành đã yên. Đường về Giang Nam này, bản tọa sẽ đích thân hộ tống ngươi chu toàn. Đa tạ Tiêu đại nhân. Hợp tác vui vẻ.